Hôm nay, Sakina đến thăm nơi ở của mẹ mình. Tại đây, chàng trai trẻ cũng có mặt ở đây. Anh ta vẫn muốn Sakina thay đổi suy nghĩ và đồng ý kết hôn cùng mình. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia lại đến nhà Sakina như mọi khi. Cuộc sống của Sakina vẫn bắt đầu bằng những điều rất quen thuộc. Một căn nhà nhỏ, những công việc thường ngày, tiếng gà ngoài sân và hình ảnh một người phụ nữ lặng lẽ xoay sở với mọi thứ bằng đôi tay của mình. Nhưng ngay khi vừa bước vào, nhiếp ảnh gia đã nói với Sakina một tin. Anh nói rằng một người trong gia đình vừa gặp tai nạn. May mắn là bây giờ cô ấy đã ổn hơn rồi. Sakina nghe vậy liền thở phào. Cô nói, tạ ơn Chúa. Sau vài lời hỏi thăm, Sakina lại quay về với những công việc quen thuộc của mình. Cô bước ra ngoài cho đàn gà ăn. Đây là việc cô vẫn làm thường ngày. Đàn gà quanh quẩn ngoài sân, tiếng chúng kêu vang lên giữa buổi sáng, khiến căn nhà nhỏ của Sakina có thêm chút hơi thở của đời sống. Trong lúc cho gà ăn, Sakina nhắc đến chuyện chăn nuôi quanh đây. Cô nói rằng ý thức của người hàng xóm đã tốt hơn trước. Có lẽ trước đó, việc chăm nuôi, giữ vệ sinh hoặc để đàn vật nuôi đi lại quanh khu vực từng khiến cô phiền lòng. Nhưng hôm nay, khi thấy mọi chuyện đã dần ổn hơn, Sakina cũng cảm thấy yên tâm hơn. Sau khi cho gà ăn xong, Sakina quay trở vào nhà. Hakan đang ở đó. Cậu bé là phần bình yên hiếm hoi còn lại trong cuộc đời nhiều sóng gió của cô. Nhìn thấy con, giọng Sakina lập tức dịu xuống. Cô nói, lại đây ngồi đi, con yêu. Rồi Sakina bắt đầu chuẩn bị bữa sáng. Sáng nay, cô làm món trứng chiên. Một bữa sáng đơn giản, không cầu kỳ, nhưng được nấu bằng sự chăm chút của một người mẹ. Sakina đặt chảo lên bếp, cho dầu vào, rồi chuẩn bị trứng. Nhiếp ảnh gia đứng gần đó nhìn thấy liền nói, rót thêm một chút dầu đi. Sakina vẫn tiếp tục nấu. Những việc nhỏ trong bếp diễn ra rất tự nhiên, nhưng phía sau sự bình thường ấy là một nhịp sống mà cô đã quen phải tự mình gánh lấy. Mọi việc đều cần đến bàn tay của Sakina. Một lúc sau, bữa sáng đã xong. Sakina ngồi xuống ăn. Trong lúc ăn, cô nói rằng hôm nay cô muốn đến chỗ mẹ mình. Cô bảo nhiếp ảnh gia chờ cô dọn dẹp xong, rồi mọi người sẽ cùng đi. Câu nói ấy nghe nhẹ nhàng, nhưng trong lòng Sakina có lẽ đã có nhiều điều phải suy nghĩ. Mẹ cô hiện đang sống trong một cái lều, điều kiện không ổn định, lại còn ở gần sông. Sakina thương mẹ, lo cho mẹ và luôn muốn mẹ đến sống cùng mình để đỡ vất vả hơn. Trước khi chuẩn bị lên đường, Sakina nói rằng họ nên ghé mua một ít đồ ở cửa hàng. Cô còn nhắc đến việc phải tìm một kiến trúc sư. Sakina muốn làm một cái chuồng cho đàn gà, muốn mọi thứ trong cuộc sống được sắp xếp ổn thỏa hơn. Sakina dọn dẹp, rồi uống nước trái cây. Trong khi đó, Hakan đang chơi đàn guitar. Hình ảnh ấy khiến căn nhà bỗng trở nên mềm mại hơn. Một đứa trẻ chơi đàn giữa căn nhà đơn sơ, còn người mẹ thì tất bật chuẩn bị cho chuyến đi thăm bà ngoại. Sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, Sakina lên đường. Trước khi đến nơi ở của mẹ, cô ghé qua một cửa hàng tiện lợi nhỏ. Sakina mua một số đồ ăn và nước uống để mang đến cho mẹ. Cô không đi tay không, bởi trong lòng cô luôn có sự quan tâm dành cho người đã sinh ra mình. Dù hai mẹ con có nhiều bất đồng, dù đôi lúc mẹ không hiểu cô, Sakina vẫn không thể ngừng lo lắng cho mẹ.
Mua đồ xong, Sakina rời khỏi cửa hàng. Cô nói, mẹ tôi đang ở trong một cái lều. Chúng ta đến nhà bà ngoại nhé. Sau một quãng đường đi bộ, cuối cùng Sakina cũng đến được nơi mẹ đang ở. Vừa bước đến, cô lên tiếng chào. Xin chào. Mẹ Sakina thấy con gái đến thì bắt đầu kể chuyện. Bà nói rằng bà đã nói chuyện với chủ đất. Chủ đất bảo bà cần xây một căn nhà tốt hơn. Sakina nghe vậy liền hỏi, mẹ có đá không? Mẹ cô đáp rằng có. Người giao đá đã mang đá đến cho bà. Sakina nhìn quanh rồi nói rằng nơi này xa quá. Cô cũng nhắc nước không nên lạnh quá. Mẹ Sakina hỏi, bọn trẻ đến chưa? Sakina trả lời, chưa. Rồi cô hỏi mẹ đã chuẩn bị bữa trưa chưa? Mẹ Sakina nói đã chuẩn bị rồi và rủ mọi người cùng uống trà. Trong khoảnh khắc ấy, dù hai mẹ con có thể không hiểu nhau hoàn toàn, nhưng họ vẫn lo cho nhau bằng những việc rất nhỏ. Sakina quay sang nhiếp ảnh gia và nói, nhiếp ảnh gia, đưa tôi một ít tiền để tôi giúp mẹ. Nhiếp ảnh gia đồng ý. Sakina muốn đưa mẹ một ít tiền. Khi nghèo, đôi khi một khoản nhỏ cũng có thể làm nhẹ đi rất nhiều lo toan. Mẹ Sakina nói rằng bà đã rất khó khăn mới thuyết phục được chủ đất. Cuối cùng, ông ấy cũng cho bà một phần đất. Nghe vậy, Sakina lại khuyên, mẹ ơi, mẹ đến sống cùng con đi. Đây không phải lần đầu Sakina nói điều đó. Cô thật lòng muốn mẹ rời khỏi nơi ở tạm bợ này. Nhưng mẹ Sakina lại từ chối. Bà nói, không đâu, con gái, mẹ không muốn làm phiền cuộc sống của con. Sakina nhìn mẹ và nói rằng bà cần xây một căn nhà chắc chắn hơn ở đây, chỗ này ở quá gần sông. Mẹ cô nói rằng bây giờ bà cần sự giúp đỡ của một người thợ xây, bà sẽ xây căn nhà từng chút một. Nghe đến đó, Sakina càng lo hơn. Cô nói, chỉ cần một trận mưa lớn là căn nhà này có thể bị hư hỏng. Mẹ Sakina đáp, được rồi, giúp mẹ một chút nhé. Sakina nhìn xuống khu vực mẹ đang chuẩn bị làm, rồi hỏi, mẹ muốn đào chỗ này à? Mẹ cô nói đúng vậy. Bà còn nói rằng bà vẫn chưa ăn gì cả, rồi hỏi Sakina đã đưa Hakan đến nhà Ali chưa. Sakina đáp, vâng. Sau đó, Sakina kể cho mẹ nghe chuyện của Ali và Parisa. Cô nói Ali và vợ anh ấy đang có vấn đề với nhau. Ali còn đang nghĩ đến chuyện ly hôn, nhưng Parisa đang mang thai và cô ấy không muốn ly hôn. Sakina lại khuyên mẹ, đừng nghe Mahmoud nữa, mẹ hãy đến sống với con đi. Sakina không muốn mẹ tiếp tục sống trong điều kiện như vậy. Cô muốn mẹ ở gần mình, muốn có thể chăm sóc mẹ và cũng muốn mẹ bớt cô độc. Nhưng mẹ Sakina vẫn nói, không đâu, con gái, mẹ không muốn làm phiền cuộc sống của con. Sakina không ép thêm, cô chỉ hỏi, mẹ có cần một cái ô không? Mẹ cô đáp rằng có. Trong một ngày tưởng như chỉ xoay quanh chuyện thăm mẹ, giúp mẹ dựng nhà và lo cho nơi ở gần sông, mọi thứ bỗng chuyển hướng khi một người khác xuất hiện. Một lúc sau, chàng trai trẻ hôm qua lại có mặt ở đó. Anh ta đến chào mẹ Sakina, rồi bước đến chào Sakina. Chỉ cần nhìn thấy anh, Sakina đã hiểu rằng câu chuyện hôm qua vẫn chưa thật sự kết thúc.
Người đàn ông này vẫn muốn nói chuyện với cô. Chàng trai trẻ nói, tôi đến đây để nói chuyện với cô. Sakina lập tức đáp, hôm qua tôi đã trả lời rồi, chúng ta không cần nói thêm về chuyện này nữa. Mẹ Sakina chen vào, con hãy suy nghĩ lại đi, mẹ sẽ chờ. Nhưng Sakina nói, con không cần suy nghĩ thêm nữa, câu trả lời của con vẫn là không. Mẹ à, con không đến đây để nói về chuyện này, hôm qua chúng ta đã nói hết rồi. Chàng trai trẻ nói rằng anh muốn nói chuyện riêng với cô. Sakina đáp, nhưng hôm qua tôi đã nói rõ rồi, tôi không còn gì để nói nữa. Tôi đã nói rằng tôi không có ý định kết hôn. Anh ta vẫn không bỏ cuộc. Anh nói rằng anh sẽ quay lại và tiếp tục thuyết phục cô. Nghe đến đó, Sakina càng thêm mệt mỏi. Sakina nói, nhưng tôi chưa bao giờ có ý định kết hôn. Tôi đã có 4 đứa con rồi. Tại sao tôi phải kết hôn thêm lần nữa? Sao mọi người không chịu hiểu? Chỉ cần Hakan ở bên tôi là đủ rồi. Chàng trai trẻ nói rằng anh không có vấn đề gì với các con của cô. Nhưng với Sakina, vấn đề không nằm ở việc anh có chấp nhận các con cô hay không. Vấn đề là chính cô không còn muốn bắt đầu một cuộc hôn nhân mới. Cô nói, nhưng tôi hoàn toàn không có ý định kết hôn. Vì anh là khách của mẹ tôi nên tôi không muốn nói những lời khó nghe. Xin hãy kết thúc câu chuyện này ở đây. Mẹ Sakina bảo cô ngồi xuống. Chàng trai trẻ nói anh muốn trực tiếp nói chuyện với Sakina. Sakina vẫn giữ nguyên câu trả lời. Nhưng tôi thật sự không còn gì để nói. Mẹ Sakina lại khuyên con gái suy nghĩ lại. Bà nói biết đâu sau này Hakan sẽ về sống với Ali, lúc đó Sakina sẽ ở một mình. Câu nói ấy khiến lòng Sakina đau nhói. Sakina nói, mẹ, con đã nói là con không muốn kết hôn. Xin mẹ dừng lại đi. Chàng trai trẻ bảo cô ngồi xuống. Sakina nhìn anh và nói thẳng, anh còn trẻ. Kết hôn với một người phụ nữ đã có 4 đứa con như tôi sẽ không công bằng với anh. Chàng trai trẻ nói, tôi biết hết hoàn cảnh của cô. Cô đã chia tay Karim và giờ đang sống một mình. Tôi cũng không có vấn đề gì với các con của cô. Sakina đáp, đúng là tôi đã chia tay Karim rồi, nhưng tôi không muốn kết hôn thêm nữa. Tôi không muốn chuyện này gây thêm rắc rối cho cả anh lẫn tôi. Chàng trai trẻ hỏi, rắc rối gì chứ? Sakina nói, tôi biết Karim là người như thế nào. Chính vì vậy mà tôi không còn đủ kiên nhẫn để đối mặt với thêm những rắc rối nữa. Chàng trai trẻ cho rằng cuộc sống của Sakina đâu còn liên quan đến Karim, vậy tại sao Karim phải can thiệp? Nhưng Sakina hiểu Karim hơn người ngoài. Có những người, dù đã rời khỏi cuộc đời mình, vẫn có thể để lại bóng đen rất dài. Karim đang ở trong tù, nhưng quá khứ với Karim vẫn chưa bao giờ thật sự biến mất trong lòng Sakina. Cô nói, tôi biết, nhưng anh chưa hiểu Karim là người như thế nào. Chàng trai trẻ đáp rằng anh đủ trưởng thành để tự quyết định cuộc đời mình. Sakina không muốn biến câu chuyện thành sự tranh giành đúng sai. Cô chỉ nhẹ nhàng nói, xin đừng khiến mẹ anh buồn vì chuyện này. Mẹ Sakina lại lên tiếng. Bà nói rằng Sakina khó có thể tìm được một người đàn ông tốt bụng như chàng trai này. Bà bảo con gái đừng buồn nữa, hãy ngồi xuống uống trà. Sakina nói, tôi không muốn bất kỳ ai buồn vì mình. Vì vậy xin mọi người đừng nhắc đến chuyện cưới tôi nữa. Chàng trai trẻ nói rằng Sakina vẫn chưa hiểu rõ con người anh, vì vậy đừng vội đánh giá mọi chuyện. Anh nói biết đâu sau này Sakina lại nghĩ anh giống Karim và cho rằng anh sẽ gây rắc rối cho cô. Sakina lập tức phủ nhận. Không phải vậy, nhưng tôi thật sự không muốn kết hôn. Chàng trai trẻ nói anh hiểu vì sao Sakina không dễ dàng tin tưởng người khác. Anh biết cô đã trải qua quá nhiều đau khổ. Câu nói ấy có thể xuất phát từ sự cảm thông, nhưng với Sakina, nó vẫn không thay đổi được điều gì. Cô nói, tôi chỉ muốn chăm sóc 4 đứa con của mình. Chỉ vậy thôi. Chàng trai trẻ nói điều anh mong muốn chỉ là cô được hạnh phúc. Anh đã nhờ mẹ cô giúp nói chuyện với cô, nhưng anh vẫn muốn được nói chuyện trực tiếp. Sakina đáp, không, tôi sẽ không kết hôn nữa. Anh ta còn nói rằng anh có thể trực tiếp nói chuyện với Karim, bảo Sakina đừng lo. Nhưng Sakina nhắc lại, tôi đã chia tay Karim rồi. Nếu tôi tái hôn, Karim có thể lại can thiệp vào cuộc sống của tôi. Anh không hiểu anh ta đâu. Mẹ Sakina nghe vậy liền nói cho cùng, con vẫn đang sợ Karim. Sakina không chấp nhận điều đó. Cô không muốn nỗi đau của mình bị người khác gọi đơn giản là sợ hãi. Cô nói, con không sợ bất kỳ ai. Con chỉ không còn đủ kiên nhẫn để tiếp tục đối phó với Karim nữa. Karim đang ở trong tù. Nếu không thì chẳng biết anh ta còn gây ra bao nhiêu rắc rối cho con nữa. Con đã trải qua 2 cuộc hôn nhân không thành công. Vì vậy bây giờ con rất khó tin tưởng thêm một người khác.
Chàng trai trẻ nói rằng mẹ Sakina hiểu anh và anh không phải người giống Karim. Mẹ Sakina cũng nói với anh rằng đừng buồn vì cách cư xử của Sakina, cứ từ từ rồi mọi chuyện sẽ rõ ràng hơn. Nhưng Sakina không muốn ai tiếp tục nuôi hy vọng. Cô nói, anh không thể bắt tôi đưa ra quyết định ngay được. Tôi biết anh có ý tốt, nhưng tôi vẫn không có ý định kết hôn. Tôi đã trải qua quá đủ rồi. Mục tiêu của tôi bây giờ chỉ là nuôi dạy các con. Chàng trai trẻ lại khuyên cô nên cố gắng tiến lên trong cuộc sống, đừng để những gì Karim đã làm khiến cô từ bỏ tương lai của mình. Sakina đáp, tôi không quan tâm Karim sống thế nào. Điều quan trọng nhất với tôi là các con. Nhưng chàng trai trẻ vẫn tiếp tục. Anh hỏi có phải cô đang muốn lãng phí tuổi trẻ của mình chỉ vì những tổn thương mà Karim gây ra hay không? Anh nói gia đình anh đã biết mọi chuyện và anh chỉ đang chờ câu trả lời của Sakina. Anh xin cô đừng vội tức giận, rồi lại hỏi liệu lý do duy nhất khiến cô từ chối có phải là vì cô sợ Karim không? Lúc này, Sakina thật sự đã mệt. Sakina nói, không, tôi không sợ ai cả. Tôi chỉ không có ý định kết hôn. Chỉ đơn giản vậy thôi. Tôi đã nói hết về hoàn cảnh của mình rồi. Tại sao anh vẫn không hiểu? Tôi không còn đủ kiên nhẫn để giải thích thêm nữa. Tôi muốn đi. Chàng trai trẻ hỏi tại sao cô lại nổi giận nhanh như vậy. Anh bảo cô đừng tức giận nữa, rồi lại hỏi lý do cô nói không là gì, có phải vì sợ Karim không? Sakina đáp, không, xin anh đừng lãng phí thời gian của mình và cũng đừng lãng phí thời gian của tôi. Tôi không muốn kết hôn, tôi chỉ muốn chăm sóc 4 đứa con. Tôi phải đi rồi. Mẹ Sakina hỏi, con ơi, để mẹ đưa con về nhé. Sakina từ chối, không cần đâu, cảm ơn mẹ, con biết đường về rồi, mẹ không cần con giúp đâu. Chàng trai trẻ cũng đề nghị, để tôi chở cô đi. Sakina nói, không sao đâu, tôi không muốn làm phiền anh đâu. Mẹ Sakina dặn con đi đường cẩn thận. Sakina nhìn mẹ và nói, con không còn là trẻ con nữa, con có thể tự quyết định cuộc đời mình. Mẹ Sakina vẫn hỏi, con sợ Karim sao? Sakina đáp, con không sợ bất kỳ ai. Điều duy nhất con sợ là một ngày nào đó không còn được gặp các con của mình. Đó chính là câu nói đau nhất trong cả cuộc trò chuyện. Sau tất cả, Sakina quay sang nói với nhiếp ảnh gia. Nhiếp ảnh gia, chúng ta đi thôi. Chúng ta thuê xe đi. Ngày mai chúng ta đến nhà Ali nhé. Rồi Sakina rời khỏi nơi ở của mẹ. Phía sau cô là cái lều gần sông, là người mẹ vẫn chưa thể hiểu hết suy nghĩ của con gái, là chàng trai trẻ vẫn chưa muốn bỏ cuộc, và là một cuộc trò chuyện khiến lòng cô nặng trĩu. Sakina đến thăm mẹ với mong muốn giúp mẹ, lo cho mẹ, khuyên mẹ đến sống cùng mình. Nhưng cuối cùng, điều cô nhận lại là thêm một lần phải bảo vệ quyết định của chính mình. Người ngoài nhìn vào có thể nghĩ Sakina đang từ chối một cơ hội hạnh phúc. Mẹ cô cũng nghĩ vậy, chàng trai trẻ kia cũng nghĩ vậy. Nhưng chỉ Sakina mới hiểu rằng bình yên của cô không nằm ở một cuộc hôn nhân mới. Bình yên của Sakina là được chăm sóc Hakan, là được hy vọng một ngày nào đó mình có thể ở gần tất cả các con. Hôm nay, Sakina đã nói không rất nhiều lần. Không phải vì cô lạnh lùng, cũng không phải vì cô xem thường tình cảm của chàng trai trẻ, mà vì sau 2 cuộc hôn nhân không thành, sau những tổn thương từ Karim, sau những rắc rối trong quá khứ, cô hiểu rằng trái tim mình chưa sẵn sàng và có thể sẽ không bao giờ muốn bước vào con đường ấy nữa. Sakina chọn các con, chọn trách nhiệm làm mẹ, chọn sự bình yên nhỏ bé mà cô còn có thể giữ lại. Và dù lựa chọn ấy có khiến mẹ cô buồn, khiến người khác không hiểu, thì với Sakina, đó vẫn là lựa chọn thật nhất trong lòng mình. Ngày mai, cô sẽ đến nhà Ali. Có lẽ phía trước vẫn còn rất nhiều rắc rối đang chờ. Chuyện của Ali và Parisa vẫn chưa yên. Hakan vẫn là mối dây khiến Sakina không thể hoàn toàn tách khỏi những người trong quá khứ. Nhưng hôm nay, Sakina đã làm một điều quan trọng. Và trên hết, Sakina đã nói ra nỗi sợ sâu nhất của mình. Bởi cô là một người mẹ. Và với Sakina, chỉ cần còn được sống vì các con, cô vẫn sẽ cố gắng đi tiếp.